Good. Yep. Hello, I'm Sergio Morales. Very nice to meet you. So I'm going to go over a couple components here in the kitchen for you. First is going to be the switch for your garbage disposal. Okay. This is going to be how you power it on and off. Everything sounds pretty good. Hit it one time to turn it on, one more time to shut it off. So everything is working properly. Cái này là cái công tắc cho cái máy xay nha. I have a full cycle running on the dishwasher. It normally takes about an hour and 45 minutes to run the full cycle, but we want to make sure everything drains properly and it's not spilling water everywhere. Ok, ông đang test cái máy rửa chén, thường nó chạy trong vòng 1 tiếng để make sure là nó chạy với lại nó không có bị rò nước nha. Okay, I also have your oven preheating. Every now and then you get a new oven, but it doesn't turn on or doesn't heat the way it's supposed to. So I'm preheating it to 350 degrees. Everything should be good in the next 10 minutes or so. Ok, ông đang thử cái máy lò nướng. Alrighty, up next I'm going to test your gas connection. Make sure everything turns on properly as well. Thử ga này, 4 cái ok hết nha. Everything looking good. This is going to be your hood vent as well. To power your hood vent, you got your 3 buttons right here. Low, medium, and high. Okay. So how can they change the filter? The filters are going to be, these are going to be right here, down below. Okay. These little filters are removable. So it's going to be this little button right here. You push it, take it off, and it's dishwasher safe. You can put it in the top rack of the dishwasher. Okay. Cái này có thể rửa bằng cái máy rửa chén. Tell them that they also sell this separately in case they want to replace it altogether. You have the model and serial numbers right inside here. Ok, khi mà mình muốn mua cái này để mình thay đó thì ở đây nó có cái mà mình cần phải mua này. Đó, cái máy hiệu mình mua gắn vô thì nó sẽ vừa y luôn. Alrighty. The most important thing that I want to go over here in the kitchen is that you have GFCI resets here. Okay. These detect any kind of short circuit or moisture. They're square plugs as opposed to your regular round plugs. Okay. You can tell the difference between the two. So cái công tắc bên đó thì nó có cái chức năng bảo vệ khi mà điện nó quá tải hay là độ ẩm nha. Okay, so you have 2 of these located in the kitchen. One is going to be on this wall right here. The other one is going to be on this individual counter right on this side. Bên này. Đó. The one on the individual counter is going to be in case you have an air fryer, a coffee machine, anything that draws a lot of power. It's on its individual circuit. Ok, nếu như mà mình có những cái máy nào mà nó tốn công suất nhiều như là máy pha cà phê hay là những cái máy nào mà tốn công suất nhiều thì mình nên dùng cái bên này để nó có riêng cho nó một cái để nó không bị hút điện nhiều. The one that's going to be over here on this wall is going to be tied to your 2 outlets that are going to be on your kitchen island. You have one on this side, one on the other side of the island. If you ever plug in a phone charger, a small toaster, anything that's small, if it doesn't work, come check this one here. More than likely the light is going to be on. If the light is on, it means it needs to be reset. Ok, cái này đó thì nó sẽ kết nối vào hai cái này với cái bên kia. Cho nên khi mà dùng ở đây đó mà nếu nó không lên đó thì mình tới đây mình bấm vô cái nút reset thì nó sẽ tự lên thôi. Còn cái bên này là một mình nó đứng một cái nha. Cái này nó sẽ nối với cái góc bên này rồi. And the way you reset it is you just push the little middle center button. When you push it, the light goes away. That means you're ready to use it. Ok, khi mà cái đèn nó lên nghĩa mình phải reset, mình bấm cái nút vô đó thì nó sẽ tắt cái đèn đây là coi như là thành công. Okay, and that's pretty much it for the kitchen here. Are they supposed to have a refrigerator, washer, dryer, or anything like that? That's considered an upgrade on the home. Yes. Okay, so then typically the refrigerator gets installed towards the end of the closing date, but they will hook up the water lines to make sure the fridge is ready to go with ice and water. Okay. Alrighty, sir. So I don't know if you want to pause it right there. Okay, so this is your laundry room right here. You have your basic connections for washer and dryer. Those are pretty simple. You also have a plumbing clean out in case you have any issues with your drainage for your washing machine. They can go in through here, put the snake or a camera and unclog it for you. So cái chỗ này là để khi mà nếu như cái này nó bị nghẹt á thì mình có cái chỗ này để mình chọt xuống hay làm gì đó để cho nó thông cái cống ở đây nha. Also, the important things I want to go over are going to be right behind the door over here. Okay. So first item is going to be this box here. This is called the media box. These cables are all
tied to the exterior of the home. So this is where the Wi-Fi router and the Wi-Fi modem will get tied by AT&T or Spectrum when they come out to do their connections. Ok, cái chỗ này nè thì nó sẽ kết nối với một cái điện ở ngoài nữa để mình kết nối những cái Wi-Fi hay là router trong nhà thì người ta sẽ lắp đặt ở trong này nha. Cái người nhân viên đó người ta chỉ cần sửa ở ngoài thôi, người ta không phải vô nhà mình. Okay, and the next thing I want to go over is right behind this door over here. This is going to be the main water shutoff for the plumbing on the home. If there are any plumbing leaks on the home, they would come here, open up the little door here, and then be able to shut the water off. So they don't need to go outside. They don't need to go outside, yes sir. Ok, nếu như mà nhà mà có hệ thống nhưng mà cần mà kích nước đó thì đây mình có cái van này. Come here, pull this down, Mở xuống. shuts off all the water to the inside of the house. Ok, thì nó sẽ gọi là nó chặn hết nước ở trong cái nhà này như cái khóa để khóa nước vậy đó. Không cần phải ra ngoài. Thì ở đây nha, trong cái phòng này. And how can we turn off the gas in the kitchen? Okay, the gas for the kitchen is going to be located right underneath the cooktop. It's going to be this yellow line, the red gauge. If you turn it up to where it crosses. Tell them if it crosses, it's off. If it's straight, it's on. Ok, thì cái đó là cái khóa ga nha. Nếu như mình thẳng hàng như vậy á, có nghĩa là nó đang mở. Nè, nó thẳng hàng vậy nè. Thì nếu như mà nó 90 độ thì là nó khóa. Alright. The first important thing is going to be the thermostat location. Ok, cái hệ thống chỉnh nhiệt độ ở trong phòng. This is touchscreen. This will be tied to a smart tablet. You're going to get a smart tablet installed on the home where they're going to tie 6 items to it. The thermostat is one of them, but they also tie your front door deadbolts, the smart switch which controls the lights to the front, thermostat, garage door opener, sprinkler system, and the Ring doorbell camera. What is that again? The smart tablet. A smart tablet. Okay, You're going to get a smart tablet installed on the home. got it. And this is the only location. This is only in location, yes. Okay. But this will be tied to the smart tablet. The smart tablet gets linked to their phones, so they can remotely control everything from the phone. Got it. Thank you. So cái này là cái chỉnh nhiệt độ duy nhất trong nhà. Nếu như muốn chỉnh nhiệt độ phải vô trong phòng chỉnh thì chủ nhà mới có thể làm được cái vấn đề này. Cái này nó sẽ liên kết vào cái thiết bị thông minh trong gara này, cái cửa nhà này và còn 3 cái chỗ khác nữa để mình điều khiển tất cả từ cái phone của mình. Alrighty. Couple things to go over in here. It's going to be your hose here at the bottom. These holes are called weep holes. They are here by design. They do not want to cover those with time. These allow moisture that gets trapped behind the wall to drip down and drain outward. So it prevents mold from building up behind the walls. Okay. So những cái lỗ ở đây này là nó được thiết kế như vậy nha, để cho độ ẩm nó hút và nó đi xuống lòng đất để nó không có ứ động ở trong cái tường. Thì đó mình không có nên mình bịt những cái lỗ đó lại nha. Another thing to go over here in the master is that for your bathtub, your hot water is lower pressure than cold water. This is your hot water. This is your cold water. It comes out a lot stronger. That's a safety mechanism on the home. So, but can they like modify the pressure? Yes, it has a hot water regulator. It's going to be right underneath the sink here. The hot water regulator is going to be this T, this gold T with the black cap. If you turn it, it turns up the water pressure to the bathtub, and that's a safety mechanism in case there's small children that are coming into the house. They don't turn on the hot water and burn themselves. But just apply for the hot water. Yes, that's only for hot water for the tub. Okay. Yes. So bên này sẽ là nước nóng và bên này sẽ là nước lạnh. Người ta thiết kế nước nóng nó cái áp suất nó ra nó sẽ ít hơn cái nước lạnh. Nhưng mình để cho cái an toàn, cái này là nó mục đích là nó làm như vậy. Nhưng mà nếu như mình muốn thay đổi cái áp suất của nước nóng á, thì mình vô đây cái nắp màu đen đen á, mình thay đổi cái đó thì nó sẽ thay đổi cái nhiệt độ của thay đổi cái áp suất nước ra của cái nước nóng. Should all be, well, I guess, the third, I think this is number 3. Yep. Number 3. Okay, so another thing to go over in here is that you also have another GFCI Reset, similar to the kitchens. This one here is tied to all 3 restrooms.
In case you're using a plug in the master or in the second bathroom, if it's not working, come here. More than likely, the light is on, and they need to reset it. Ok, thì cái ổ này là cái ổ mà nó bảo vệ như trong cái nhà bếp đó. Cái này nó sẽ liên kết với tất cả những cái phòng tắm luôn, kể cả phòng tắm master và phòng tắm thứ hai bên kia. Nếu như mình cắm vô, mình thấy mình cắm một cái vật dụng gì vô những cái phòng tắm đó mà mình không thấy nó chạy đó, thì mình tới đây mình reset cái này lại nha. Alrighty. Restroom is going to be a connection underneath the sink here. So underneath this sink, you have this PVC line that connects to this gold T. This is called the primary drain line. This is tied to the air conditioning unit in the attic. Whenever the unit is on, it creates condensation, it creates water, and it needs somewhere to drain out and drip to. So it's just connected here to this restroom. So if it's locked, what do we do? If it gets clogged, it'll get clogged over time. When it gets clogged, it'll start to drip to the outside. You call a professional, they come out and blow the lines clear with the air compressor. So basically, nothing we can do. Nothing for you to do here. Yeah, nothing for you to do here. Cái này đó là người ta hướng dẫn là cái ống đó, cái màu vàng cái chữ T đó là cái mà nối ở trên cái máy lạnh ở trên cái gác, thì đó là cái thiết kế của người ta thôi, để trong trường hợp sau này mình có câu hỏi đó thì mình biết cái ống này là từ đâu. Nếu như mà nó bị nghẹt đó thì nó sẽ chảy nước ở phía bên ngoài, và mình có thể mình kêu cái người thợ tới, người ta sẽ biết cách, còn mình không thể làm gì ở đây hết á. Okay. Hello. Hai cô. Chú. Dạ. Đây con đang quay cho mấy anh chị coi. Dạ. Thì cô chú cứ đi theo coi luôn ha. Dạ. Ok. Alrighty, so go over a couple components. We'll start with the tankless water heater. We'll do the electric panel and the sprinkler system last. Okay? So first, I just want to let them know that they have this extra stack of bricks here. The reason they leave you extra is because the bricks are all baked in one batch. In case they need to do any repairs to the exterior of their home, they already have the same batch here. They don't have to go out and try to find it. Ok, cái này thì người ta sẽ để lại cho mình nha, để sau này mình cần thay gì đó thì nó có cùng màu cho mình để mình thay. Okay. Up next, this is going to be the tankless water heater. Okay. It's not instant hot water. It takes a couple minutes to get to the furthest end, which is typically the master bedroom. But once it gets going, it's unlimited hot water. Ok. So cái này thì là xài tới đâu đun tới đó. Nếu như mình là tắm ở trong phòng master thì nó phải cần một ít thời gian để nó có thể chạy tới đó nha. It heats the water through the coils as it passes through it, and it never runs out of hot water. Okay. Alrighty. So what is the number here? Right here, this is the temperature setting on it. It's set to 120 degrees. You can use little arrows to change it if you wanted to reduce it. I believe the minimum is 98. What's the The maximum is 120. Ok. Nước nóng mình có thể thay đổi nhiệt độ ở đây nha. Ok. Okay. Other than that, you have 3 valves. The yellow one is natural gas. You got blue for cold, red for hot. Ok. Yeah. Alrighty. Other than that, you have one pop-off valve here. It's called a pop-off or pressure release valve. Tell them that if they're ever here in the garage, you might hear it make the sound. So That's where it's flushing the water to the outside when too much pressure gets built inside the tank. Ok. So nếu như mà mình nghe cái tiếng nó kêu đó thì không gì phải lo hết, tại vì trong đây áp suất nó mà cao quá đó thì nó sẽ tự động nó xả nước ra ngoài để nó giảm cái áp suất nó đi. Okay, so you do have to get it serviced once per year. The reason is the tap water in the city has a lot of minerals. So these actually will get filled with calcium in the lines, and that's what will cause it to break down. So tell them they have to get it serviced once per year. A plumber will come out and connect the air compressor to these little nozzles and blows the lines clear. With regular maintenance, this should last you anywhere from 15 to 20 years. Ok, vì ở Texas nó có rất là nhiều cái quặng hay gì đó, cho nên ngày qua ngày nó sẽ đóng những cái quặng ở trong đây. Thì cứ một năm một lần mình mướn những cái người plumber tới để người ta xả những cái đó ra ngoài để nó xài được lâu hơn, thường từ 15 tới 20 năm. Okay, moving along.
Up next, we're going to have the electric panel here. Tell them that all the labeling is on the left side. Each label has a number next to it, and the numbers are engraved next to each breaker. Okay. So we don't see anything in here. What does that mean? That means that they're blank. They're blank. So that they space them so that they're not so tight together. It's not so clustered. Ok, thì đây nó có ký hiệu hết nhé, như là phòng tắm hay gara gì này. Mình muốn sửa điện đâu thì mình cứ gạch nó xuống. Where is the main one? It doesn't have the main disconnect. That's going to be the main difference between this panel and other homes. The main disconnect goes here, but it's going to be on the outside of the house because the fire department needs access to it in case of emergency. Ok, thì ở đây nó không có cái công tắc chính trong nhà. Cái công tắc chính nó sẽ ở phía bên ngoài nhà. Ví dụ như trong trường hợp gì mà Linh cứu hỏa tới đây đó, thì người ta từ bên ngoài người ta có thể tắt nó đi ở đây được. Tell them it's going to be on its individual box on the outside. We recommend to put a lock on that box so that no one can walk up and cut their power. Okay. If the fire department needs access, they'll cut the lock off, shut the power, and get inside safely. Rồi thì cái hộp mà công tắc chính bên ngoài đó thì mình nên có cái ổ khóa mình bỏ trong đó nha. Thôi có ai người ta buồn người ta ngắt điện cho mình cứ bỏ đó đi. Nếu như mà cái cứu hỏa tới đó, người ta sẽ có kìm tự người ta bẻ nó, nếu như mà người ta cần phải làm như vậy. The home also comes with a grounding unit. The grounding unit is a piece of copper wire tied to rebar in the ground. In case the house ever gets struck by lightning, it disperses the energy safely into the ground and protects the electronics. So do we need to do anything in there? No, that's already set up. It's tied to this one here. That's the surge protector on the home. The surge protector will protect the electronics and will disperse that energy safely into the ground. Ok, cái này là nó gài vô cho mình là nếu như có trường hợp mà sét đánh á, thì nó giống như cái thu lôi vậy đó, nó sẽ tự đi xuống dưới đất. Cái đó là nó đã gài sẵn cho mình rồi. Okay? Tell them that there's also a GFCI Reset here. This one is going to be number 4 on the house. This one's connected to all the outside outlet boxes. You have 3 outlet boxes, one in the front porch, one in the back patio, one on the other side of this wall. If they ever have trouble using an extension cord or plugging up Christmas lights or any kind of equipment on the outside, come check here. More than likely the light is on and needs to be reset. Ok, thì cái này là cái ổ điện an toàn nè. Cái này nó sẽ liên kết cho tất cả những cái ổ điện bên ngoài căn nhà, phía trước, phía sau. Nếu như mà cắm điện không được đó, mà không thấy nó xài thì lên đây reset nó lại. Alrighty? So let's go ahead and move on to the sprinkler system. Tell them that the most important thing about here is that it's a Hunter X2 model. It has a Hunter X2. If they ever need to change some of the settings, they can go to YouTube and it'll show them how to change the settings. Đây là cái hiệu Hunter, cái model là X2 nha. Thì trên YouTube nó cũng có hướng dẫn rất là nhiều để gọi là mình set up cho cái hệ thống này. It comes with a rain sensor. The rain sensor is going to be this little machine here in case it's going to rain or if it detects high moisture in the atmosphere, it'll shut off the sprinklers for the day so that it doesn't overwater their property. Ok, cái này là cái cảm ứng mưa. Nếu như mà ngày nào mà có mưa đó thì nó sẽ tự động, nó không có tưới cây cho cái ngày đó tại vì nó có đủ nước rồi. Okay? So up next, I just want to go over some of the settings real quick. If you look here, you can see the little umbrella. That means it's detecting that there's rain today. So the way you would shut it off and turn it on, it would be a bypass. There's a little button here underneath the POR and important right here. You hit the button and the umbrella goes away and you're able to use it. There it is, okay. So once the clock is on, you can change the settings and use it like normal. Ok, nếu như mà cái ngày nào mà nó có mưa hay là không mưa hay là sao, có mưa đó, đây nó sẽ hiện lên cái dù như hồi nãy nhé. Nếu như mà mình vẫn muốn tưới cây đó thì ở đây cái hệ thống này, ở phía sau này nè, mình nhấp vô là bypass, là mình đè lên, mình ghi đè lên nó để cho nó vẫn tưới nước theo cái ý của mình. Okay, up next is going to be this little laminated paper here. This is called the zone chart. You have a total of 12 zones around the property, and the way that you identify which one is which is by the little black permanent marker lines. So mình có 12 khu vực tưới cây trong cái nhà này. Để cái này là cái mà mình xác định là cái zone nó nằm ở đâu nha. Okay, so I'm briefly going to go over some of the settings. That way they can get familiarized with it. You always want to leave it in the run. Always want to leave it in the run position so that it runs based off what it's already programmed to do. First setting is date and time in case you need to adjust the year, the date, or the time on the machine.
Second one is start times. Start times is the time of the day that you want to start watering. You're able to water up to 4 times per day. Thì ở đây đó là một ngày mình có thể set up nó tưới cây 4 cao maximum là 4 lần trong một ngày. Thì mình muốn thay đổi thì mình start time ở đây. Okay. Next one is run times. Run times is how many minutes you want per each zone. You would go A1 through 12 to set it up, and that's what is tied to this zone chart here. Ok, thì cái này là run time là mỗi cái zone mình muốn cho nó chạy bao nhiêu lần thì nó sẽ chạy. Okay. Up next is going to be watering days. This is the days of the week that you want to water. If you see the little droplet over the day, that means it's on for that day. Ok, cái day đó có nghĩa là mình muốn nó tưới ngày nào thì nó sẽ tưới ngày đó. Coi cái giọt nước đó, thì nó sẽ tưới ngày hôm đó. Okay. And the last thing that I want to go over is how to test it manually in case they ever have any problems and they want to make sure everything is working. So the way you would do it is you would pick the zone that you want to test. In this case, I'm going to test this one here that's A4. And then you would do is you would go to manual, go to A4, go to run, and you'll see the little emblem pop up and they start spraying in the front yard. So cái này là mình muốn test coi là từng cái nào mà mình muốn. Mình chuyển qua manual này, rồi mình chọn cái zone, mình chọn ngược lại cái run, là cái chỗ đó nó sẽ tự động nó tưới cây. Nếu như mà nó không tưới có nghĩa là có vấn đề, còn nếu như nó tưới thì mọi chuyện là bình thường. Okay. After you've tested the sprinklers, everything looks good. You're ready to turn it back off. Go back to manual. Go back to run. Ok, nếu như mà mình test xong rồi mình muốn nó tắt đó, mình quay ngược lại manual, rồi mình quay ngược lại run, nó sẽ tự động nó tắt. Okay. Ok. Alrighty. You have to use a pull stick to open it. Ok, đây là đường đi lên cái attic để mình coi cái máy lạnh của mình nha. Mình phải dùng cái cây đó, nó sẽ để cái cây đó cho mình. Mình đi lên. So that's the light switch. The light switch is going to be this one right here, sir. Yes, sir. Okay. Okay. Okay, ready? Yes. Tell them that when they walk up here, they want to stay on top of the decking. Don't step into the pink or off the decking because you'll step through the ceiling. Ok. Mình mà đi trên này mình phải đi trên những cái chỗ này nha. Không có ở như mình những cái chỗ đó nha. Sập sàn đó. Wow. It's tight space. Alrighty. Hey. Tight space. Okay, sir. So 3 things to go over in here. And let me know when you're ready. Okay. Okay. 3 things to go over in here. First one is going to be the location for the main filter. It's going to be in this panel right here. So you just open the little tab, open your door, and this is your filter right here. It is a 4-inch filter. The dimension is 20 by 25 by 4. 25 by 4. Okay. Yes, sir. So you could buy these at Home Depot or Lowe's. You just buy a new one, slide it in. How Close your door. often do we need to change that? This one lasts you up to 6 months. 6 months. Ok. Cứ So you only go twice a year. 6 tháng đó. Mình nên thay cái đó một lần để cho nó tốt hơn nhé. 6 tháng cứ lên nó mở ra, đút cái mới vô xong. Okay, number 1. Number 2 that they have to do for maintenance is going to be this line that's open right here. This is called that primary drain line that's connected to the restroom. Okay. We recommend you pour half a cup of bleach, 4 ounces, into this line. The bleach will settle in the P-trap and it breaks down the algae and sediment that creates the clog over time. So do they need to call the plumber? No. You just as consider maintenance. Yeah, just pour the bleach in there. The bleach? Okay. So how often? Every 6 months as well. So cứ mỗi 6 tháng đó mình mua cái chất liệu bleach đó, mình bỏ vô trong đó khoảng 1 cup thôi để cho nó đổ hết những cái chất cặn bã thải đi, nó không có bị nghẹt. Cái này nó sẽ liên kết với cái drain ở dưới cái phòng restroom thứ 3 nha. All right.
And then the last thing to go over is going to be this little box that's over here, sir. If you want to switch sides with me, that way you can step back. Careful with the pink stuff. Don't step on the pink. So this is number 3. This is called your fresh air intake. You have a grill that's above your front door when you walk inside. That sucks in fresh air from the outside and adds more oxygen to the system. So this is just going to be a metal reusable filter that they have to take out and clean it out by washing it. Alrighty? So the way you would do that is you open up this little door. This is what the inside looks like. And the way that you take it off is just a little metal clip here that you push in, pull it around, and then pull your filter out. So this is how it looks. You would also rinse it every six months. Cứ mỗi 6 tháng đó thì mình nên thay cái này. Cái này đó là cái mà nó lấy không khí từ bên ngoài vào và sau đó nó bỏ thêm oxy để cho nó, cái máy này nó tạo thêm oxy để cho nó xả ra trong nhà mình cho nó có khí mới đó. Thì nó sẽ bận ở đây, cứ 6 tháng mình ấy một lần nha. Alrighty. Thì cứ 6 tháng mình thay ở đây một lần và mình thay ở dưới này một lần. Okay. So the way you slide it back in is just all the way in to the right, Mình đẩy nó to vô. where it closes the seal, and then you clip it with a little metal clip here, Rồi mình nhấn nó and vô. then close your door. And you're good to go. This is the way the insulation looks. They put little rulers to know the thickness. It So looks like it's good. what's your thickness right now? I can't see that ruler. 12? What's I it say? see 12 right here. That's a little low. It should be about 12, 13. Okay. Looks like they had to walk in through there to run something. You can tell where they stepped in between. Alrighty, sir. And the last thing to point out is this switch here. This is the main power disconnect for the furnace. So if they ever turn this off, it'll make the system stop working. So you want to leave that one alone. Okay, cái công tắc này là tắt hết cái toàn bộ cái hệ thống AVAC, AC ở trong cái nhà nha. Alrighty. Okay. Material here in case they need to do repairs. Mình có một vài cái gạch ở đây nhé. Nếu như mình cần sau này thì mình lên đây mình lấy. That way the tablet and they can operate the garage door opener with their phone. Okay, the smart tablet, how can they know how to use it? ADT will come out and install it for them and show them how it works. Okay. But tell them that they have to have Wi-Fi on the home in order for them to install the tablet. Otherwise, they will install the hardware, but they won't configure it to all the components, electrical components. Okay. Yeah. Alrighty. And they also have an insulated garage door. That's considered an upgrade. Okay. Alrighty. What else? So I want to go over on this other side, go over some of the components where the electric panel is. Okay. So Let's go. you want to follow me this way, sir? So, what about these? These two here are your plumbing cleanouts. These are going to be in case there's any major clogs in your plumbing drain lines. Okay. They can go in through here and put the snake or the camera and clear it. The one here leads to the inside of the house. The one on the back leads to the city. Okay. Nếu như mà nhà nó mà ống cống nó bị nghẹt hay gì đó thì mình ấy hai cái này nha. Cái ống bên ngoài nè là để thông vào bên trong căn nhà. Bên kia là đi ra ngoài căn nhà. Alrighty. So I want to go over some of these components here. First one is going to be pest control ports. Okay. This is called your pest control port. It's going to be through Home Team Pest Control. You have a green tube that runs to the inside of your wall. Okay. In case they want to treat it for termites, for spiders, mosquitoes, any kinds of pests and insects, Home Team here would plug up to this little hose and distribute the treatment through the inside of the wall. Okay, đây là cái hệ thống mà nó sẽ làm những cái mối mọt á, thì những cái dịch vụ mối mọt người ta có thể tới đây người ta cắm cái thuốc vô đây và nó đi chạy hết xung quanh căn nhà. Người ta không phải vô nhà người ta xịt. Đây là cái hệ thống mới cho những cái nhà mới ở đây. Okay, this little PVC line here is where the cables and wires come out from the sprinkler module. So they're ran in here through the pipe, and they start making their connections in these little green circles. These green circles are called the solenoids or the zones, which are considered the brains of each sprinkler system. Okay. Ready? Cái ống này là từ cái sprinkler system, hệ thống tưới nước đó, nó vô đây. Đây là những cái bảng điều khiển của nó cho những cái xô. This is how it looks. Đó, nó chỉ có dây nhợ như vậy thôi. Okay. Ready? Up next, we talked about the media box.
the media box, how it had the cables and wires inside the laundry room. This is where it leads out to, and this is where AT&T, Spectrum, DirecTV, whoever they get as a provider, hooks up their connections. Đây là những cái đường dây mà internet hay là tivi nó liên kết với trong cái phòng mà giặt sấy đó, thì người ta tới đây người ta cài đặt ở đây thôi, người ta không phải đi vô trong nhà. They have an extra one here in case they have to run any cables. They tie the cables to this end of the rope and pull it through the tube, and it draws it to the inside of the box as well. Okay. Cái này là một cái thêm extra ở đây. This here is the grounding unit that we're talking about that protects the home from surges. So it's a copper wire that's down here, and down here in the ground it ties to the rebar, and that's where it disperses the energy safely. So cái này là cái giống như cái thiên lôi này, thôi lôi hay gì đó, ngăn ngừa sét đánh. Cái điện này là nó đi xuống đưa tới đó. We talked about the main disconnect not being visible on the panel. It's going to be this box here. This is where we recommend to put that lock. So this is where the fire department would come and shut the power off in case there's any emergencies. Okay. Đó là cái công tắc điện chính trong nhà. Mình mua cái ổ khóa mình gắn vào trong đó nha. Ready? This one here is going to be the on-core meter. This is where the electric companies read how much power they've been using. Okay. Đồng hồ điện. Cái này là đồng hồ điện thôi. This other box here is going to be the main emergency disconnect for the AC condenser. In case they have to come out and service it, they pull the breaker out and can safely work on it without getting electrocuted. Ok, cái này đó là cái công tắc điện cho cái hệ thống AC. Không, nếu như mà ai tới đây sửa cái AC đó thì người ta chỉ cần on off cái này thôi, chứ không phải tắt hết điện trong nhà. They also have an extra outlet box here. We refer to 3 outlet boxes on the outside. This one's in case they have to service the air conditioning unit. They can hook up their equipment here when they come do services. Cái ổ điện này là dành cho những người nào mà người ta tới đây người ta sửa cái AC đó, người ta cần xài những cái công cụ ta thì người ta gắn vô thôi. And the last thing is going to be this tube here. This is the exhaust for your tankless water heater. They want to keep this clear. Don't put any Christmas lights or anything that's going to hang because it'll blow hot and melt anything. Ok, cái này là cái quạt ra ngoài của cái bình nước nóng đó. Mình để cái không gian này nó trống trải nha. Mình đừng có để cái gì vòng vòng đây đó, tại vì cái hơi khí nó ra đó, nó nóng nó sẽ đốt cháy những cái gì mà gần đó. Okay, and the last thing to go over is going to be this expansion joint. This expansion joint gives the wall flexibility in case there's any kind of movement or shifting on the home. It doesn't send a big crack up the brick wall. It allows it to be flexible. Over time, they have to refill this because it's going to crack and fall out. So that takes about 7 years or so. Okay, đây là cái cách thiết kế của họ bên này, là họ sẽ không có bỏ cái xi măng mà là đây cái vật liệu mà nó mềm, dùng để cho những cái nhèo tách xịt mà nó sẽ, nếu như mà nó di động á thì nó có một cái độ giãn nợ nhất định, nó không có làm bể gạch. Cái này một vài năm, khoảng 7 năm thì nó sẽ rơi ra, lúc đó mình sẽ phải gọi là mình thêm vào để nó bảo vệ căn nhà của mình. And then lastly, this is a tube that we're talking about on the inside where if it drips, it means it's leaking. So khi mà mình thấy cái này nè, cái ống này mà nó nước ra đó thì có nghĩa là mình biết là cái AC mình nó bị nghẹt nha. Okay. So maybe that's something to talk about as well. But they don't mess with it. That would be only the city. Okay. So it's going to be this one here. Đây là cái hệ thống ga của mình trong căn nhà. Đây. So this is your main gas meter. The cutoff is going to be one of these here. So if the city needed to cut it on or turn it off, they would twist it here to where these circles align, and the city can put a lock on it. Okay. Hệ thống ga này là chỗ này là để city người ta làm thôi nha. Ví dụ như người ta cần gì đó người ta vặn lại cái hệ thống ga đó, người ta bỏ chìa khóa vô. Đa số là dành cho những cái trường hợp mà không có trả tiền ga đó, cho nên người ta mới làm như vậy. And the last thing to go over is going to be these little canals that form in between the houses. These are called drainage swells. It's normal for water to accumulate in these swells for up to 3 days by D.R. Horton standards. Anything less than 3 days, they won't be concerned. Anything more than 3 days, it's a health hazard because mosquitoes can lay eggs in the water. So if they see standing water in this little canal for more than 3 days, tell them to take pictures to have as proof. Contact D.R. Horton, let them know it's not draining properly. Okay. Cái đường này á, là cái đường nó dốc giữa những cái căn nhà nó là bình thường. Tuy nhiên nếu như mà nước nó đọng lại quá 3 ngày thì mình chụp hình, mình gửi cho D.R. Horton công ty để cho nó giải quyết. Còn dưới 3 ngày, nước đọng dưới 3 ngày đó là điều bình thường, để dành cho nước nó thông nha. Okay, that's it, sir.